Tụi em có thâm niên gắn bó với nhau từ rất là lâu rồi. Bây giờ là cũng phải 28 năm đứng chung sân khấu. Mà mỗi lần đứng chung với lại Đan Trường, cảm xúc vẫn dạt dào. Tại vì trẻ đẹp trai, uống lộn thuốc hay sao, lúc nào cũng trẻ đẹp hết trơn. Đứng gần ảnh là rung rinh à. Là tự nhiên em hát một mình em wow dễ sợ luôn á. Đứng kế Đan Trường tự nhiên xìu sướng à. Yểu điệu thuộc nữ liền à, tự nhiên cái điệu liền à. Mà cái đó là tự nhiên nha quý vị. Dạ, hết bài hát một cái em hiện hồn trở lại. Và một ca khúc tiếp theo là một bài hát Đan Trường và Thanh Thảo là có ra nhiều bài hát lắm, nhưng mà không biết tại sao bài hát này nhiều người lại thích nghe đến như vậy. Tới nỗi mà Đan Trường đã đặt ca khúc này là hát hoài ngàn năm luôn. Tại vì đi đâu hai đứa cũng được yêu cầu cái bài hát yêu mãi ngàn năm. Mà hát hoài chỗ nào cũng được yêu cầu hết. Mà đổi bài khác mọi người không chịu. Cũng muốn bài này nữa. Cả bầu show phải yêu cầu luôn. Đúng rồi, bầu show cũng bắt hát cái bài này nữa. Cái Đan Trường đổi lại là mời quý vị nghe sau đây là ca khúc Hát Hoài Ngàn Năm. Xin cảm ơn.